Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn đã bao giờ làm món ăn bằng cách đổ bia vào trứng chưa? Mình mới học được cách này gần đây, không ngờ rất hiệu quả nha. Chỉ với một lon bia nhỏ, mình có thể chế biến món ăn quen thuộc này trở nên lạ miệng và ngon hơn rất nhiều luôn. Cùng mình vào bếp làm thử ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này trước. Cà rốt mình dùng 100g, cắt lát rồi cắt sợi mỏng. Rồi mình cắt nhỏ ra như thế này ha. Xúc xích thì mình cắt tương tự. Hành lá mình cũng cắt nhỏ luôn. Để qua đĩa nè. Bây giờ mình đi pha bột. Cho vào tô 6 quả trứng gà. Cho luôn 250ml bia vào đây. Bia sẽ giúp bánh của mình nở phồng và không cần dùng đến bột nở nè. Đánh cho tan trứng đến khi trứng bong lên. Có những bọt khí nhỏ như thế này là được nè. Mình dùng 400g bột mì, 1 muỗng cà phê muối, thêm 120g đến 150g đường nếu mà các bạn thích ăn ngọt ha. Tiếp theo mình dùng rây bột vào tô. Trộn đều hỗn hợp đến khi hỗn hợp mịn và sánh như thế này là được ha. Nhấc phới lên thấy bột chảy thành dây như thế này là được nè các bạn. Sau đó mình cho hết chỗ cà rốt và xúc xích, hành lá vào và trộn đều lại một lần nữa. Bây giờ mình dùng một cái màng bọc thực phẩm bọc kín tô bột lại để bột nghỉ trong khoảng 15 phút nha. Khi bột đã nghỉ đủ rồi thì mình đem đi chiên thôi các bạn. Cho chảo dầu lên bếp, mình để ở lửa trung bình nha. Đợi cho chảo dầu nóng già thì sau đó mình múc từng muỗng bột nhỏ nè, cho vào chảo dầu nóng nha. Khi bột vừa nổi lên thì mình trở liền tay để bánh được phồng đều ha các bạn. Chiên cho đến khi bánh vàng đều thì mình vớt ra trên giấy thấm dầu cho ráo ha. Nếu muốn chia sẻ công thức nấu ăn của mình đến mọi người, các bạn có thể gửi cho mình qua email cobabinhdương@gmail.com. Mình sẽ thực hiện bằng video kèm theo lời cảm ơn đặc biệt đến các bạn. Mình chiên như thế này lần lượt cho đến hết luôn nha các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh trứng rồi nè, cùng dùng thử nha. Bánh giòn xốp, mở ra bên trong nè, nở phồng xốp ngon lắm. Vị bánh hơi ngọt nhẹ, rất dễ ăn. Mùi thơm dễ chịu lắm, các bạn nhỏ cũng sẽ rất thích luôn. Cà rốt và xúc xích lẫn trong nhân nè, thơm thoang thoảng mùi hành lá. Món bánh này dễ ăn, lạ miệng mà ngon lắm. Làm bánh này ăn vặt cho bữa xế, hoặc bạn nào làm nhạt thì mình có thể ăn kèm với bánh ướt, bánh cuốn cũng rất hợp. Chúc các bạn thành công nha! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.
Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!